Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một cái image slider như thế này bằng Figma. Các bạn có thể thấy là nó gồm 4 cái hình và nó chạy luôn tuồng, và ở bên dưới thì nó có 4 cái nốt nhỏ như thế này để tương ứng với từng cái hình một. Thì mình sẽ làm cái image slider này bằng Interactive Component chứ không có làm nhiều frame. Các bạn có thể thấy cái khung làm việc của mình như sau. Nó chỉ có một frame ở đây và một cái component mà mình đã làm ra nhiều cái variant khác nhau như thế này. Để bắt đầu thì mình sẽ place hình vào trước ha. Mình sẽ bấm chuột phải vào màn hình, chọn plugin Unsplash. Mình thì khá là thích động vật cho nên mình sẽ chọn ở cái phần động vật ha. Rồi mình sẽ resize cái hình này lại một tí ha. Mình sẽ làm một cái kích thước nó chẵn một tí xíu để lát nữa mình giải thích tại sao mình làm cái kích thước chẵn như vậy. Mình sẽ làm kích thước là chiều ngang là 400, chiều dọc là 600. Rồi sau đó thì mình sẽ duplicate cái hình này ra bằng cách là bấm alternate để nó hiện một cái mũi tên duplicate như thế này. Sau đó thì giữ shift để kéo ra một cái hình nữa ha. Sau đó thì mình bấm Command D, Command D, Command D để ra thêm 4 cái khung nữa. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái hình thứ hai. Sau đó mình chọn một con thú khác. Cái con này nó tối màu quá nên mình sẽ đổi màu khác ha. Đổi con khác cho nó rực rỡ. Rồi cái hình cuối cùng thì mình sẽ để cùng với cái con ở cái hình đầu tiên. Lý do thì lát nữa mình sẽ giải thích cho các bạn. Rồi sau khi mà mình đã play xong hình rồi thì mình sẽ tắt cái khung Unsplash này lại. Và động tác tiếp theo mình làm đó là chọn toàn bộ những cái hình này. Và mình click chuột phải vào đây. Mình chọn là Group Selection hoặc là bấm Command G như ở trong đây nó có hướng dẫn ha. Sau khi mà group lại rồi thì cái đây nó thành một cái group rồi ha mấy bạn. Mình sẽ qua bên cái một layer này, mình có thể đặt tên cho cái group này thành animal đi. Rồi sau khi mà có cái group rồi thì mấy bạn click chọn cái group đó và click chuột phải chọn frame selection. Sau đó thì do mình đang chọn cái frame, mình sẽ kéo cái frame này nhỏ lại, chỉ còn bao quanh cái con chim đầu tiên thôi. Thì khi mà kéo cái frame này nhỏ lại thì nó vẫn hiện ra đầy đủ tất cả các hình. Lý do là vì sao? Tại vì mình chưa có check vào cái clip content này, thì mình sẽ check vô đây thì nó sẽ mất những cái hình bên đây lại, nghĩa là nó chỉ hiện ra những cái hình nằm ở bên trong cái frame thôi, mà lúc nãy mình đã co cái frame lại về phía này cho nên nó chỉ hiện ra đúng cái hình này thôi. Sau đó thì mình sẽ làm tiếp một cái thiết kế là 4 cái nút nhỏ hình tròn ở bên dưới tương ứng với những cái hình lướt qua ha. Mình cũng duplicate cái hình tròn lên ha. Bấm Command D, Command D. Lúc nãy mình vẽ cái hình đầu tiên là bằng cái công cụ ellipse bình thường thôi mấy bạn. Giữ shift để cho nó thành hình tròn. Rồi sau đó mình chọn cả 4 cái hình này và mình move nó vào cái vị trí ở giữa so với cái hình của mình ở phía trên. Rồi nó nằm ở vị trí này cũng khá là đẹp rồi. Và cái này là cái hình đầu tiên cho nên cái nốt tròn đầu tiên nó sẽ đậm hơn. Mình bấm vào cái fill này, mình chọn một cái màu đậm hơn cho nó là xong. Sau cùng thì mình sẽ chọn cả cái hình và 4 cái nốt ở bên dưới và mình create một cái component. Mình có thể đặt tên cho cái component này là image slider ha. Rồi sau khi mà mình làm xong cái bước này rồi thì mình sẽ bấm chọn cái component này. Và khi mà mình bấm chọn cái component này rồi thì các bạn nhìn vào phía bên phải cái khung design nè, các bạn sẽ thấy cái chỗ variant này có dấu cộng ha. Mình sẽ bấm vào cái dấu cộng này để add new variant. Thì nó sẽ add thêm một cái variant ở bên dưới như thế này. Thì mình sẽ làm gì tiếp theo? Mình sẽ làm cho cái variant này nó sang cái trạng thái của cái hình thứ hai bằng cách nào? Một á, là mình sẽ double click vào cái hình, mình click chuột phải, sau đó thì mình select layer và chọn cái group animal. Sau khi mà chọn được cái group rồi thì các bạn có thể click và drag nó qua cái hình thứ hai. Hoặc là để cho chính xác á, thì do cái hình của mình lúc nãy nó có chiều ngang là 400 nè, thì mình có thể bấm vào cái chỗ X này, mình nhập cái số là trừ 400 thì nó sẽ nhảy qua cái hình thứ hai. Rồi thì còn cái việc tiếp theo mình cần làm nữa đó là mình cần làm cho cái cục thứ hai này nó đậm hơn 3 cái cục còn lại ha. Thì mình double click vào chọn nó, sau đó mình bấm phím Y ngắn để chuyển qua công cụ eyedropper tool và click vào đây để copy cái màu này. Sau đó thì mình lại click vào cái hình tròn này
bấm phím Y ngắn và copy màu của cái hình tròn bên đây. Rồi, vậy là xong ha. Sau đó thì mình lại tiếp tục bấm vào cái tên của cái component và mình bấm vào cái nút 3 chấm ở bên cái chỗ variant này, chọn Add New Variant. Rồi mình sẽ thao tác tương tự, đó là double click vào đây, xong rồi mình lại click chuột phải, mình chọn Select Layer là cái group Animal. Sau khi mà mình chọn cái group rồi á, thì mình sẽ lên cái chỗ X này nè. Hồi nãy là mình trừ 400 để qua hình con chó ha, bây giờ mình muốn đẩy qua cái hình thứ ba thì mình phải trừ 800. Nếu mà bạn nào mà thấy cái chuyện mà cộng trừ tính toán nó nhức đầu quá thì các bạn cũng có thể làm như là chỉ có cầm vô rồi rác qua thôi, không sao hết ha. Mình thì mình thích nó chính xác nên mình sẽ nhập số. Rồi tiếp theo thì mình cũng đổi màu cái hình tròn bên dưới sang cái hình thứ ba, bấm phím Y ngắn chích màu của cái này, xong rồi chọn cái này, bấm phím Y ngắn chích màu của cái này. Rồi mình sẽ chọn vào cái image slider tiếp, xong rồi mình lại bấm vào cái nút 3 chấm này để chọn một cái new variant nữa. Thì mình lại thao tác tương tự ha, double click vào đây, bấm chuột phải, chọn Select Layer Animal. Hồi nãy là mình 0, trừ 400, trừ 800. Ở đây tới tiếp theo là trừ 1200. Đó, tới cái hình thứ tư ha. Mình cũng có thể dùng chuột kéo qua kéo lại nếu muốn, nhưng mà dùng chuột thì nó dễ bị đẩy cái group này ra khỏi cái khung thì nó hơi phức tạp một xíu, nên mình thích nhập số hơn. Rồi cuối cùng thì mình sẽ bấm lại lên cái tên của cái component này là một lần nữa, image slider ha, để nó hiện ra cái variant này. Bấm vào nút 3 chấm Add New Variant. Sau đó thì mình sẽ double click vào đây, rồi lại click chuột phải, chọn Select Layer Animal. Ở trên đây nó đã là trừ 1200 rồi ha, thì mình cũng bấm vào đây Select Layer Animal, mình sẽ trừ 1600 để tới cái hình thứ 5. Cái hình thứ 5 thì nó giống cái hình đầu tiên ha, mình chỉ cần đưa chuột vô thì mình sẽ thấy cái hình này nó đã được đẩy qua sát bên phải rồi. Ở đây mình quên đổi cái màu của cái nút thứ tư này, nó thành màu đậm. Rồi cái này thì nó quay về nút 1 là đúng rồi, tại cái này là cái hình đầu tiên. Tại vì mình muốn tạo cái tua vòng bất tận luôn, chứ không phải là tới cái hình cuối cùng rồi phải quay ngược lại về phía bên trái. Rồi tiếp theo là mình sẽ làm cái interaction qua lại ở bên trong cái component này ha. Mình sẽ chọn cái đầu tiên, xong rồi mình vào cái phần prototype, mình dẫn cái dấu cộng từ cái variant đầu tiên sang cái variant thứ hai. Mình chọn, các bạn có thể chọn là on drag thì khi mình drag chuột qua nó sẽ qua cái hình thứ hai, nhưng mà ở đây mình muốn làm cho nhanh nên mình sẽ chọn after delay luôn, nghĩa là nó tự nó chạy qua luôn, thì nó sẽ change to cái variant thứ hai. Animation mình muốn nó lướt qua cho nên mình sẽ chọn là Smart Animate. Rồi còn cái này thì is in and out là đẹp rồi, để đó đi ha. Rồi tiếp theo cái này mình cũng làm cái thao tác tương tự, dẫn từ cái variant này sang cái thứ ba. Mình chọn là after delay, sau đó nó change to cái variant thứ ba, mình cũng chọn animation là Smart Animate luôn. Rồi cái này mình cũng làm tương tự như vậy ha, qua đây after delay Smart Animate. Rồi cái này cũng vậy luôn, cái này chọn qua cái thứ tư, xong rồi after delay Smart Animate. Rồi ở cái bước cuối cùng này thì mình làm cái gì để cho nó sẽ link vòng mà nó không có bị khựng lại ở cái hình này. Do là mình muốn nó bất tận chạy vòng luôn, cho nên mình sẽ làm một cái trick nhỏ, đó là mình sẽ link từ cái hình cuối cùng này, cái variant cuối cùng này ha, mình bấm vào dấu cộng, mình link lên cái trên cùng. Và mình chọn là after delay luôn, nhưng mà thay vì after delay lâu thì mình chỉ chọn là 1 millisecond thôi. Và thay vì là Smart Animate, nếu mà Smart Animate thì nó sẽ tạo ra một cái chuyển động ngược lại về bên trái, mà mình thì mình muốn nó chuyển động luôn tuần qua bên phải, cho nên mình sẽ không có chọn Smart Animate ở chỗ này, mà mình sẽ chọn Instant, nghĩa là lập tức khi tới cái khung này nó sẽ lập tức quay về cái hình này. Và như vậy mình sẽ tạo một cái cảm giác là nó sẽ chạy vòng hoài luôn, chứ nó không có bị dừng lại hay bị khựng lại, bị đổi chiều của cái animation của mình ha. Rồi như vậy là mình đã xong rồi đó mấy bạn. Sau khi mà mấy bạn làm xong cái interaction đó rồi thì cái component của mình nó đã hoàn thành rồi đó. Các bạn chỉ cần bấm vào cái chỗ asset bên đây, các bạn sẽ nhìn thấy cái local component của mình, image slider nằm ở đây ha. Mình sẽ zoom in cho dễ thấy. Xong rồi mình
click vào nó, mình drag ra ngoài đây, drag vào cái frame của mình ha. Cái này là một cái frame mình tạo sẵn thôi chứ không có gì hết ha, để một cái vị trí mà các bạn muốn. Rồi sau khi mà mình có rồi thì mình có cái interactive component ở trong cái frame này rồi thì mình có thể bấm play. Đó, thì các bạn thấy mình đã có được cái image slider bất tận luôn, từ cái thứ nhất, cái thứ hai và cái thứ tư, xong rồi sau đó nó trả về cái thứ nhất luôn, chứ nó không có bị khựng lại hay bị đổi chiều cái chuyển động nữa. Thì khi mà mình làm những cái image slider này bằng cái interactive component á, thì nó rất là tiện cho các bạn ha. Các bạn chỉ việc drag cái component đó vô trong cái frame các bạn đang làm việc thôi, và nó không ảnh hưởng gì hết ha. Giả sử như mà mình muốn mình không có thích cái chuyển động là nó after delay nó tự đi á, các bạn cũng có thể làm cái chuyển động là on drag ha. On drag thì nó cũng change từ cái này. Rồi mình sẽ thử nha, chuyển hết thành on drag xem như thế nào ha. Riêng cái cuối cùng này thì mình vẫn giữ là after delay 1 millisecond, tại mình muốn nó tới cái hình cuối cùng nó sẽ tự động nó bắn về cái hình đầu tiên. Rồi bây giờ mình sẽ, sau khi mình thay đổi ở cái component đó, thì nó sẽ tự thay đổi ở bên đây luôn rồi. Thành ra mình chỉ việc bấm play. Rồi thì bây giờ thì cái hình của mình nó sẽ không tự chạy nữa mà mình phải drag qua. Sau đó thì mình lại tiếp tục drag được luôn. Tại vì khi tới cái hình cuối cùng nó sẽ tự nó trả về cái hình đầu tiên rồi. Thì mình hy vọng là video này hữu ích cho các bạn và cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.